Thuyết trình là một trong những phương thức hiệu quả giúp truyền đạt thông tin một cách thuyết phục đến một nhóm đối tượng nghe nhất định. Tùy mỗi lĩnh vực và nhóm đối tượng nghe mà có những phương pháp chuẩn bị, thiết kế và thuyết trình khác nhau. Khả năng nói và thuyết trình trước đám đông đòi hỏi một quá trình rèn luyện lâu dài, cả về tâm lý lẫn khả năng kiểm soát ngôn ngữ. Tuy nhiên, cho tới nay, một phần không nhỏ các bài thuyết trình vẫn còn mang đậm tính kỹ thuật nhiều hơn là phương pháp. Có nghĩa là nhiều tính năng, hình ảnh, màu sắc, hiệu ứng trình diễn, tỷ lệ trình bày các thành phần của các công cụ thiết kế bài thuyết trình Microsoft, PowerPoint, OpenOffice, Impress bị khai thác một cách không có chọn lọc, không phù hợp với đặc thù về mục đích của đề tài thuyết trình. Bên cạnh đó, còn có vấn đề về phương pháp xây dựng nội dung cho bài thuyết trình sao cho chặt chẽ, có tính thuyết phục cao và cách thức thuyết phục mà không ít người chỉ làm một việc cực kỳ đơn giản và nhàm chán, chiếu slide, quay lưng lại cử tọa và đọc. Phần này của bài học sẽ trình bày một số nguyên tắc cơ bản nhất giúp các bạn thiết kế một bài thuyết trình hiệu quả. Để có một bài thuyết trình tốt, trái với cách làm đơn giản là sao chép lại những gì đã có trong bài viết hoặc nội dung sẵn có, người thuyết trình cần phải chuẩn bị tinh thần, chuẩn bị thông điệp, chuẩn bị phương tiện cho buổi thuyết trình của mình. Đây là việc đầu tiên người thuyết trình cần làm trước khi trình bày một vấn đề khoa học, nhằm tạo ra sự tự tin, loại bỏ những cảm giác sợ sệt, lo lắng trước buổi thuyết trình. Có 3 cách chính để chuẩn bị tinh thần, có tác dụng bổ sung lẫn nhau. Thứ nhất, làm chủ nội dung trình bày, không để sót những yếu tố mập mờ. Người nghe thường dễ dàng phát hiện ra điểm yếu của người nói nếu vấn đề được đề cập một cách lộn xộn, hay khi những nội dung cốt lõi bị khỏa lấp, bỏ qua. Thứ hai, tự tin vào bản thân, vì người thuyết trình phải là người hiểu rõ vấn đề được trình bày hơn so với người nghe. Thứ ba, dự kiến những câu hỏi mà người nghe có thể đặt ra sau phần trình bày của mình. Về mặt tâm lý, nói chung, ngay cả các giáo sư giỏi hay chuyên gia diễn thuyết đôi khi cũng không thể loại bỏ hết cảm giác lo lắng trước một buổi thuyết trình nào đó, nên đối với người mới, chuyện thiếu tự tin trước buổi thuyết trình cũng là bình thường. Chỉ cần cố gắng làm được tốt 3 bước chuẩn bị như trên là đã góp phần quan trọng dẫn đến thành công. Đây là việc quan trọng quyết định sự chặt chẽ và tính thuyết phục của bài thuyết trình. Thông thường, bài thuyết trình được thiết kế dựa trên một nội dung hoặc bài viết đã có sẵn. Điều này vừa có điều thuận tiện, lại vừa có điểm bất tiện. Thuận tiện là mọi nội dung chi tiết và có hệ thống đã sẵn có trong bài viết. Bất tiện là chính điều đó có xu hướng dẫn người thuyết trình đến chỗ trình bày lại quá nhiều các chi tiết của bài viết, đôi khi không cần thiết đến độ làm khỏa lấp nội dung trọng tâm. Và thông thường, các yếu tố minh họa trong bài viết được đưa nguyên vẹn vào một bài thuyết trình sẽ không đủ độ phù hợp về mặt thị giác. Để hạn chế các điểm bất tiện như trên, cần dành sự lưu tâm thích đáng cho việc chuẩn bị thông điệp của buổi thuyết trình với các công việc như sau. Lập một dàn ý chính xác cho thông điệp cần truyền tải trong bài thuyết trình. Chú ý nhấn mạnh các điểm cốt lõi và các ý quan trọng nhất trong thông điệp. Sắp xếp thêm những ý phụ quanh các ý chính này sao cho có được một trình tự lập luận chặt chẽ, dù không nhất thiết phải hoàn toàn đầy đủ. Trong thực tế, người thuyết trình không nên trình bày hết những gì mình biết, mà nên dành một số vấn đề nhỏ, phụ cho người nghe hỏi và trao đổi. Dùng các phiếu ghi chú để ghi lại những ý chính và phụ này sao cho dễ dàng đọc được khi lướt mắt qua. Chỉ nên dùng một phiếu cho mỗi nhóm ý tưởng hoặc nội dung và sắp xếp theo thứ tự trình bày. Trước buổi thuyết trình chính thức, nên luyện tập như thật với người thân, bạn bè, đồng nghiệp nhằm rút trước một số kinh nghiệm, khắc phục trước một số lỗi mà tự thân không nhìn thấy được.
Đây là bước chuẩn bị sau cùng cho một bài thuyết trình tốt, nhưng ngược lại rất thường xuyên được nhiều người đưa lên thành việc đầu tiên trong quá trình chuẩn bị. Cách làm ngược này là một kiểu lệ thuộc vào phương tiện và công nghệ. Nếu không có một thông điệp tốt và một tinh thần chuẩn bị sẵn sàng, thì một bài trình chiếu đẹp đến mấy cũng không thể dẫn đến thành công đúng nghĩa cho buổi thuyết trình. Ngược lại, khi đã chuẩn bị tốt thông điệp, cũng về mặt tinh thần, người thuyết trình có thể đạt được thành công với nhiều loại phương tiện trình diễn khác nhau. Imagine you have a presentation to do. Maybe it's something you've decided you need to do yourself, or your boss or a colleague has asked you to present it. Where do you start? Well, for many people, it's starting with the content, and then they start to gather some slides, some information, and then they start to structure it. But this can be a problem. There are certain things that you need to do before you really get to the content. Otherwise, how do you know you've got the right content? So a good place to start is by thinking about what is your objective in giving the presentation. What is the end point that you want to reach? And there can be a number of reasons for giving a presentation, and often there'll be several of them combined. So the first thing you might be wanting to do is to inform, to educate, to give people an update on a situation. So maybe you're managing a project and you want to tell them where you are. Or you're introducing a new set of products or presenting to a possible client, and you want to give them some information. The problem a lot of people have is they think that the presentation is about the information, when actually they're seeking to do a lot more. Almost always in a presentation you are looking to influence people in some kind of way. As a result of your presentation, you want them to do something, feel something, or think something different from how they do at the beginning of the presentation. Just imagine if you did a presentation and people were exactly the same at the end as they were at the beginning. There would have been no point in giving the presentation. So almost always you'll be seeking to influence people to do something. You might also be trying to inspire them to take some kind of action or to feel a particular way. So you have those three key I's: the inform, the influence, and the inspire. And it's important that you really understand what it is that you're looking to do. So I think of this as a point B that you are moving the audience to when you give the presentation. The point at which they go out of the door following you talking for 10, 20, 30 or 40 minutes will be different from how they were when they came in. And the more clearly you can say specifically what that is and how they will be different and what they will be talking about and thinking about as they go down the corridor, the more successfully you'll be able to choose the content. Because there's a danger that you may fall in love with the detail and you get too much data and then you start to overwhelm people. So once you know where you're looking to take your audience to, it's much easier to know what to include. There's a real danger that people will get lost in the detail or fall in love with their data. You've got this huge amount of information and there's a tendency to include it all. And if you do that, the audience will often be overwhelmed with the information. Starting by being very clear what it is that you're looking to achieve means that you don't fall into that trap. And you'll be much more successful in choosing the right information and structuring it in the right way that will give you the end result that you're looking to get.